khui túi mù cùng tôi nữa nè. Đây là túi mù 500 tủ lạnh nha mấy bà ơi. Bữa nay tôi mới khui nè. Để coi tôi ra được cái gì nha. Ta-da, là một bông hoa hồng mọi người ơi. Quá là xinh luôn. Nhìn nẻm không giống một cái 500 tủ lạnh một chút xíu nào. Tưởng nó là móc khóa không à. Rồi bây giờ sẽ khui túi thứ hai nha. Để xem ra cái gì nha mấy bà. Mong là ra một cái 500 xinh. Ta-da, là cái gì đây? Là một em công mấy bà ơi. Một em bé chim công nha mấy bà ơi. Đúng thật luôn mấy bà ơi. Nhìn giống y như là một cái móc khóa. Hay đúng chắc là 500 tủ lạnh gấu bông đúng không mấy bà? Ê mà xinh ghê chưa? Bây giờ mấy bà coi tôi gắn vô tủ lạnh để xem nó như trông như thế nào nha. Tủ lạnh hơi xấu xí một chút nhưng mà có mấy em 500 này lên. Là trong